I guess you kept probably doing the love. No, they kept moving it. They kept bound. Sei riuscito a prenderlo? Yeah.
Pegando pipiu do outro lá. Mas é bebê. Ai, tá lá um bebê. É um bebezinho, isso. No colo. É um bebezinho no colo.
Tällä summa ei tiedä. Trong má nó đó luôn. Tao lùi cho ông phát. Lùi cho ông đi.